giới thiên văn học phát hiện cặp siêu hố đen gần trái đất nhất từ trước tới nay. Có điều, cặp đôi này đang trên bờ vực va chạm. Hai hố đen cách trái đất 89 triệu năm ánh sáng, nằm trong thiên hà NGC 7727, đang chuyển động lại phía nhau và cuối cùng sẽ sáp nhập thành hố đen khổng lồ. Hiện chúng cách nhau chỉ 1.600 năm ánh sáng. Lần ghép đôi của cặp hố đen siêu lớn khác gần nhất mà các khoa thiên văn học phát hiện cách hành tinh của chúng ta 470 triệu năm ánh sáng. Một trong hai hố đen là trung tâm của thiên hà, trong khi hố đen thứ hai lệch khỏi trung tâm đôi chút. Các nhà thiên văn học chưa từng tìm thấy cặp siêu hố đen nào ở khoảng cách gần như vậy. Các nhà thiên văn học xác định khối lượng của hai hố đen bằng cách xem lực hấp dẫn của chúng ảnh hưởng thế nào đến cách các ngôi sao xung quanh chúng. Theo đó, hai hố đen lần lượt nặng gấp 154 và 6,3 triệu lần mặt trời, tức là đều lớn hơn rất nhiều so với siêu hố đen ở trung tâm giải ngân hà của chúng ta. Các nhà thiên văn học cho biết phát hiện mới đây hết sức quan trọng vì mặc dù cặp đôi trên không va chạm và hợp nhất trong vòng 250 triệu năm nữa, nhưng nó mang tới cơ hội nghiên cứu hệ thống này. Nó cũng có thể giúp giải quyết thắc mắc của các nhà thiên văn học về cách các lỗ đen siêu lớn phát triển đến kích thước khủng khiếp như vậy. Họ vẫn chưa hiểu cách các lỗ đen phát triển khối lượng của chúng. Một trong các cách có thể là thông qua sự hợp nhất với các lỗ đen siêu lớn từ các thiên hà khác. Phát hiện một hố đen mới bất thường trong vũ trụ. Các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra hố đen bất thường đầu tiên và cách trái đất chưa đầy 5.000 năm ánh sáng. Theo Yahoo News, các nhà thiên văn học đã phát hiện và đo khối lượng của hố đen nói trên trong vài năm. Họ đã công bố kết quả trong một nghiên cứu mới. Nghiên cứu trước đây cho rằng khi các ngôi sao khổng lồ phát triển đến giai đoạn cuối, chúng thường chết trong các vụ nổ thảm khốc được gọi là siêu tân tinh và lõi dày đặc của chúng sẽ sụp đổ để trở thành hố đen. Các ngôi sao đủ lớn để tạo ra hố đen ước tính chiếm khoảng 1 trên 1.000 ngôi sao, cho thấy rằng trong giải ngân hà có thể có khoảng 100 triệu hố đen có khối lượng lớn. Trước đây, tất cả các hố đen mà chúng ta đã phát hiện được đều nằm trong hệ nhị phân. Tuy nhiên, việc phát hiện ra một hố đen bất thường có thể mở ra những bí ẩn mới xung quanh những thực thể ngoài không gian này. Các nhà khoa học phát hiện ra hố đen nói trên cách trái đất khoảng 5.000 năm ánh sáng. Nó nằm ở phía lồi ra tại trung tâm giải ngân hà của chúng ta. Các nhà thiên văn lần đầu tiên biết tới hố đen này vào năm 2011. Vào thời điểm đó, các nhà nghiên cứu nhận thấy một sự kiện có thể là microlensing. Về cơ bản, sự kiện microlensing là khi lực hấp dẫn của một vật thể làm cho ánh sáng của một ngôi sao bị bẻ cong. Đây là thứ thường thấy xung quanh các hố đen khi chúng kéo ánh sáng của các ngôi sao gần đó về phía chúng. Sự kiện cũng xuất hiện xung quanh các ngôi sao hoặc sao lùn trắng. Sau phát hiện ban đầu, các nhà thiên văn học bắt đầu quan sát sự kiện microlensing, tìm kiếm manh mối mới về nguyên nhân. Trong 6 năm, các nhà nghiên cứu đã theo dõi khi ánh sáng thay đổi, hy vọng có thể nhìn thấy hố đen mà họ nghi ngờ là ở đó. Tuy nhiên, họ cũng nhận thấy rằng vị trí của ngôi sao dường như cũng thay đổi. Điều này khiến nhóm nghiên cứu tin rằng một vật thể đi ngang qua là nguyên nhân thay đổi. Họ tiếp tục theo dõi và quan sát những thay đổi và cuối cùng có thể loại trừ microlensing là nguyên nhân gây ra thay đổi ánh sáng. Thay vào đó, mọi thứ họ tìm thấy khiến họ tin rằng một hố đen bất thường có thể là nguyên nhân. Lý do mà hố đen bất thường lại thu hút được nhiều sự quan tâm là vì những tác động của nó đối với những gì chúng ta biết về các hố đen hiện tại. Những khám phá trước đây đã chỉ ra rằng hố đen thường chỉ được tìm thấy trong các hệ nhị phân. Như vậy, việc nhìn thấy bản thân hố đen mà không cần một ngôi sao mang ý nghĩa lớn, có thể có nghĩa là có những hố đen khác ngoài đó mà chúng ta vẫn chưa thể nhìn thấy. Tuy nhiên, biết rằng các hố đen kiểu này tồn tại chỉ là một phần của vấn đề. Các nhà nghiên cứu sẽ vẫn cần tìm kiếm chúng, và điều này có thể cực kỳ khó khăn vì các hố đen thường tối. Lý do chính mà các nhà nghiên cứu có thể phát hiện ra hố đen nói trên là nhờ thay đổi ánh sáng từ các ngôi sao bên ngoài nó. Trái đất từng hứng chịu lượng bức xạ cực tím khủng khiếp, gấp 10 lần ước đoán trước đây. Trước khi tầng Orion ra đời, để bảo vệ trái đất khỏi bức xạ tia cực tím UV nguy hiểm, mức độ bức xạ tia UV có thể đã từng rất khủng khiếp. Dựa trên các mô phỏng máy tính, các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng có thời điểm mức độ bức xạ tia cực tím UV trên bề mặt trái đất cao hơn gấp 10 lần so với ước tính trước đây.
Nhóm nghiên cứu lưu ý rằng 2,4 tỷ năm qua là một chương quan trọng trong sự phát triển của sinh quyển. Nồng độ oxy đáng kể đã xuất hiện trong khí quyển và mức ngày nay đạt được từ khoảng 400 triệu năm trước. Lượng oxy đủ lớn này đã phần nào mở ra sự sống cho các loài sinh vật và động vật đa bào phức tạp hơn. Theo tác giả chính của nghiên cứu, Gregory Cook, những phát hiện này đưa ra gợi ý về tác động tiến hóa của bức xạ UV, vì nhiều dạng sống được biết là bị ảnh hưởng tiêu cực bởi lượng bức xạ tia UV mạnh. Cook chia sẻ, chúng tôi biết rằng bức xạ tia UV có thể gây ra những tác hại nguy hiểm nếu tiếp xúc quá nhiều. Ví dụ, nó có thể gây ung thư da ở người. Nhưng một số sinh vật có cơ chế bảo vệ hiệu quả và tự hồi phục ngay cả khi tiếp xúc với bức xạ tia UV. Mặc dù lượng bức xạ UV tăng cao sẽ không ngăn cản sự xuất hiện hoặc tiến hóa của sự sống, nhưng nó giống như một công cụ chọn lọc tạo lợi thế cho các sinh vật có khả năng đối phó với lượng bức xạ UV lớn hơn tồn tại. Các nhà khoa học đã suy đoán trong nhiều thập kỷ rằng tầng ozone bảo vệ sự sống khỏi bức xạ tia cực tím, khi nồng độ oxy trong khí quyển khi đó chỉ mới đạt khoảng 1% so với mức 20% như hiện tại. Tuy nhiên, nghiên cứu mới không ủng hộ lý thuyết này. Thông qua mô hình máy tính, các chuyên gia nhận thấy rằng nồng độ oxy khi đó có thể đã cao hơn rất nhiều, khoảng từ 5 đến 10% mức hiện tại trong khí quyển. Điều này có nghĩa là đã có những thời kỳ, mức bức xạ UV trên bề mặt trái đất còn lớn hơn các giả thuyết trước đây. Các nhà khoa học tin rằng đó là điều đã từng xảy ra trong lịch sử phát triển của trái đất. Cook cho hay, nếu mô hình của chúng tôi chỉ ra các kịch bản về nồng độ oxy trong khí quyển của trái đất, thì có lẽ trong hơn 1 tỷ năm, trái đất có thể đã từng phải hứng chịu bức xạ UV cường độ cao hơn nhiều so với tưởng tượng. Điều này có thể gây ra những hậu quả thú vị cho sự tiến hóa. Người ta không biết chính xác thời điểm động vật xuất hiện hoặc điều kiện chúng gặp phải trong đại dương hoặc trên đất liền. Tuy nhiên, tùy thuộc vào nồng độ oxy, động vật và thực vật có thể phải đối mặt với những điều kiện khắc nghiệt hơn nhiều so với thế giới ngày nay. Chúng tôi hy vọng rằng những hiểu biết về tác động tiến hóa sẽ dần được hé lộ trong tương lai